Hi guys, lần trước thì mình đã giới thiệu về cách đăng nhập và cách sử dụng sơ qua về cái phần mềm Simulator này. Hôm nay thì mình sẽ dùng cái phần mềm, dùng chính cái hướng dẫn của cái phần mềm này để translate, để chúng ta cùng hiểu về cách sử dụng cái phần mềm này. Thì đây mình sẽ có Game Experiment, Help, Account. Thì game này để mình thách thức thi đấu, còn cái này là mình thực hành, mình tập tành sử dụng cái phần mềm này. Thì bây giờ mình sẽ vào Star Simulate. Trong đây thì nó có đầy đủ một cái động cơ không có hư hỏng gì cả, và chúng ta có thể thực tập sử dụng ngay cái động cơ này để học tập. Nhưng mà bây giờ mình muốn cho các bạn thấy phần tutorial. Đây là cái video hướng dẫn. In this demo, I will show you what you can do with the simulator. In this demo, I will show you what you can do with the simulator. In this demo, I will show you what you can do with the simulator. Trong cái phần demo này, tôi sẽ show cho bạn, xin cho bạn cái cách bạn có thể làm với cái phần mềm này. Normally, you will see a work order at the beginning. Thông thường thì normally you, người ta đọc rồi thì tôi không đọc lại nhé. Thông thường thì bạn sẽ see a work, bạn sẽ nhìn thấy công việc order at the beginning này, để bắt đầu công việc, để bắt đầu. Ở trong đấy nó sẽ có work hoặc là work order, cái nội dung của nó. It tells you there is a problem with this car. It tells you the problem with this car. Nó sẽ nói với bạn cái vấn đề của cái ô tô. Your task is to find out what the failure. Your task, nhiệm vụ của bạn là find out, tìm ra cái gì gây ra hư hỏng ấy, và giải quyết nó. Is and solve it. Solve it. To zoom in and out, you can use this. Trở thôi nhanh này. Zoom in and out, phóng to và thu nhỏ, bạn có thể dùng cái phím trượt này. Zoom in and out, you can use this slider. You can also use the scroll wheel or pin. You can also use scroll wheel, là cái bánh xe trên con chuột đấy. Or pinch on a touch device. Pinch on a touch device. You can move. Có thể di chuyển cái con chuột này này, cho toàn màn hình này để di chuyển, để kéo cái màn hình. Around by dragging. You can move over by dragging, kéo thả, kéo thả. Bạn có thể di chuyển một cách kéo thả. When you are zoomed in far enough, you'll see that you can remove connectors. Khi mà bạn zoom đủ lớn ấy, bạn sẽ nhìn thấy là bạn có thể chuyển các rắc kết nối. Đó là khi bạn mà zoom mà bạn đủ nhìn thấy cái rắc kết nối thì bạn có thể tháo được cái rắc kết nối này là tháo rắc kết nối này, hoặc là tháo rắc kết nối. For instance, if I click here, I disconnect this valve. Đấy. Nếu bạn cái từ này mình instance, nếu bạn click here thì tôi sẽ tháo disconnect cái rắc này. When you think the component is faulty, you can remove and. When you think a component is faulty, thì bạn nghĩ rằng một cái bộ phận nào đấy nó bị lỗi, bạn có thể chuyển nó và thay thế nó. To remove, xem cách người ta di chuyển thế nào. Replace it. First, I drag the temperature sensor to the bottom. First, just temperature sensor bottom. Đầu tiên thì bạn sẽ kéo cái cảm biến nhiệt độ nước, cảm biến nhiệt độ xuống dưới. First, I drag the temperature sensor to the bottom. Then I replace it and put the sensor back in. Sau đó khi replace it, bạn thay thế nó, bạn put sensor, put cái cảm biến này trở lại, nó pack in.
In this way you can also exchange parts. In this way you can also exchange part. Có nghĩa là với cái này bạn cũng có thể là thay thế các bộ phận phụ tùng, thay thế các phụ tùng gắn For với nhau. example, now I exchange two ignition coils. Wow. For example, now I exchange two ignition coils. Ví dụ thì bây giờ tôi có thể thay đổi hai cái bô bin hai cuộn đánh lửa cho nhau. For example, now I exchange two ignition coils. Note that all parts are in the engine compartment. Chú ý rằng là tất cả các bộ phận all parts are in the engine compartment. Trong cái bộ chú ý rằng là tất cả các bộ phận thì được nằm trong cái khoang động cơ. Except for the fuel pump, you can find. Đây, chú ý rằng là tất cả các bộ phận nó ngoại trừ except for fuel pump, bơm xăng, you can find the trunk. And at the trunk. Now, how do you find out? Now, how do you find out your part is faulty? Nào bây giờ cái cách chúng ta có thể tìm một cái bộ phận bị lỗi, bị hư hỏng. If the part is faulty. Of course you need tools, you can find them in the menu. There is a dashboard. Dashboard. Đây là cái bảng điều khiển để start engine and set to start the engine and to set the accelerator pedal. Accelerator pedal. Sau đó ta phát âm lại cái từ này. Dashboard to start the engine and to set the accelerator pedal. Accelerator pedal. Đây là cái bảng điều khiển để khởi động động cơ đây. Cái nút đề off, ACC, on, start. Đây là pedal, bàn đạp ga. Đây là khóa điện. A multimeter to measure voltage or resistance. Multimeter là cái đồng hồ vạn năng này. Multi là nhiều chức năng. Cái bộ đo nhiều chức năng để đo measure voltage or resistance between 2 points. Đồng hồ đo thì đo điện áp hoặc là điện trở giữa hai cái điểm. Distance between 2 points. A 2-channel oscilloscope. Channel oscilloscope. Ở 2-channel, một máy hiển thị sóng có hai kênh. A diagnostic system. Diagnostic system, máy chẩn đoán, identify vehicle. A breakout box to measure signals on the end. Breakout box to measure signal on the engine control module. Nếu sang tôi làm lại rồi là có nghĩa là một cái bộ ngắt này. Khi mà chúng ta ngắt sao xong để đưa chân các cực ECU ra đây để chúng ta có thể đo kiểm một tín hiệu của ECU. Engine control module. A pressure gauge on the fuel. A pressure gauge. Fuel rail. Cái đồng hồ đã áp suất trên ống thanh nhiên liệu. Fuel rail. Fuel rail. A jump starter. If the jump starter. If your battery voltage get too low. Một cái rắc khởi động, một cái hỗ trợ khởi động nếu điện áp ắc quy quá thấp. Battery voltage gets too low. Battery voltage gets too low. The wiring diagram you can also use to. The wiring diagram you can also use to replace wires. Một cái mạch điện bạn cũng có thể để sử dụng để thay thế những cái dây. Replace wires. Replace wire. The work order. The work order, trình tự làm việc. An automatic invoice that. Automatic invoice that shows the cost of the repair so far. Cái tự động, cái bộ phận này tự động nó sẽ dình cái giá tiền sửa chữa. Shows the cost of the repair so far. And a help file if you want to know more. And a help file if you want to know more. Và một cái file giúp đỡ nếu bạn muốn biết nhiều hơn.
Most tools you can move around to a position Most tools you can move around to the positions you like. Hầu hết những cái dụng cụ bạn có thể di chuyển xung quanh những vị trí bạn thích. you like. Khả năng di chuyển cái đồng hồ. And you can put them back by switching them off in the And you can put them back with switching them off in the menu. Và bạn có thể đặt chúng quay trở lại quay trở lại bằng cách là kích vào chúng, đưa lại menu. Có nghĩa là nếu mà chúng ta muốn thu hồi lại cái thiết bị này thì mình kích vào những vị trí này nó sẽ thu hồi lại, nó không hiển thị trên cái màn hình để scrolling menu. Now let's start the engine. Now let's start the engine now. Chúng ta khởi động động cơ. You'll notice that the sound changes as you move around. You notice the sound changes as you move around. Bạn có thể để ý rằng là cái tiếng động cơ sẽ thay đổi khi bạn di chuyển chuột đấy. The sound also changes when the engine runs full. The sound also changes when the engine runs poor. Tiếng động cơ cũng có thể thay đổi khi mà động cơ làm việc nghèo, không ổn định, yếu của. If you zoom in on some components, you can hear them. If you zoom on some components, you can hear them. Nếu bạn mà thu nhỏ lại, bạn on vài cái linh kiện, vài cái bộ phận, bạn có thể nghe chúng. Đây, ý người ta muốn nói là cái này là sử dụng chân ga điện tử, motor bướm ga điện tử, thì khi chúng ta kéo cái chân ga điện tử này thì chúng ta có thể nghe được cái tiếng motor mở bướm ga của cái motor. For example, For example, this throttle control module điều khiển this throttle control module. Let's perform an oscilloscope measurement. Let's perform an oscilloscope measurement. Bây giờ chúng ta mà sử dụng cái oscilloscope này, máy phân tích sóng để đo kiểm. First, I connect the ground clip to the battery terminal. First, connect ground clip, cái kẹp vào xấu này. Ground clip là cái kẹp mát tới cái cực auxiliary terminal, cái cực ắc quy. Then I drag the red probe of channel 1 to the signal wire of an injector. Trace the red probe, cái đầu giò màu đỏ của kênh số 1 tới cái tín hiệu của một cái vòi phun, kéo cái đầu này và mát cái đầu giò này. Then I drag the red probe of channel 1 to the signal wire of an injector. I can zoom in vertically. You can zoom, bạn có thể thu nhỏ theo cái chiều ngạn, trục tung và trục hoành của tín hiệu. Horizontally on the signal. Cái tín hiệu xung phun này họ có thể thu theo biên dạng theo trục tung và trục hoành. Đang thu nhỏ xung phun này, 12V đây, tần số lấy mẫu, tần số đi xung này, tần số lấy mẫu. Now I connect the blue probe of channel 2 to. Now I connect blue probe of channel 2 to signal wire and an ignition coil. Nào bây giờ chúng ta sẽ kết nối cái rắc màu xanh của kênh thứ hai, cái tín hiệu của lấy lửa. The signal wire of an ignition coil. The scope is still kênh 2. in single. Scope is still single channel mode. Cái scope thì vẫn ở chế độ kênh 1. Channel mode. So let's display the signal of channel. So let's display the signal channel 2. Và đấy nó sẽ hiển thị cái tín hiệu của kênh số 2. Cái máy chẩn đoán này thì khi nào đến thực nghiệm thì mình sẽ dùng một lần là mình biết ngay. Cái máy phân tích sóng. I can change the triggering using the menu in the middle. Cái này là chuyên sâu dùng cái máy oscilloscope nha. I change triggering use menu in the middle. Chúng ta có thay đổi
tín hiệu trigger này. Cái dịch này gọi là tín hiệu trigger using the menu in the middle. Chúng ta sử dụng menu ở giữa để lấy cái trigger. This way I can adjust the trigger level. Cách này chúng ta có thể điều chỉnh được cái mức độ trigger. Move both signals horizontally. Both signal horizontally, di chuyển cả hai tín hiệu theo bên chiều horizontal. And select the slope. And select the slope. Vertically I can move each signal separately. Cái chiều vertical này, chiều đứng này, bạn có thể di chuyển mỗi tín hiệu một cách riêng biệt. I can move each signal. Now I want to select different measurement values. Now I want to select different measurement value. Nào bây giờ tôi muốn chọn những giá trị khác để đo measurement. For channel 1 I want to Đây ở đây mình nhìn thấy non VAC frequently duty circle. Rất nhiều cái chức năng mà phải sâu về cái xung số. see the injection duration. And for channel 2 the frequency. The channel to the frequency, kênh 2 sẽ lấy tần số, đo tần số. If you want to measure signals on the control If you want to measure signal on the control, nếu bạn muốn mà đo tín hiệu đấy từ cái bộ unit, unit, từ cái ESU you should use the breakout box. You should use breakout box. Bạn nên sử dụng cái bộ này gọi là bộ breakout, nó sẽ nhổ cái chắc ESU này ra, nó cắm vào về chân cẳng của ESU, nó sẽ hiển thị đến đây để chúng ta đo những phần tiền và không phải cắt dây, nhổ dây cắm vào. First you have to plug in the connectors. First you have to plug the connector. Đầu tiên bạn phải tháo cái rắc. I want to measure the same injection signal. I want to measure the same injection signal. Tôi muốn để đo cùng cái tín hiệu ngoài full. So I should use pin 11 of the control module. 11 control module. Tín hiệu 11 này. Số 11. Trên thì người ta nhổ cái chân này ra, người ta đo cái chân tín hiệu ngoài full số 11 này. Khi đạp ga tần số xung thay đổi, tức là nó bình thường. Now, let's look at the diagnostic system. Now let's look at the diagnostic system. Nào bây giờ chúng ta sẽ nhìn vào cái hệ thống chẩn đoán. When you started for the first time, the vehicle needs to When you start for the first time, the vehicle needs to be identified. Thì bạn phải download đầu tiên thì cái xe nó cần phải được khai báo. be identified. After that, you're in the main menu. After that, you're in the main menu. Sau đó ở trong cái phần menu chính. You can get a list of all fault codes. You can get a list of all. Cái này người ta nói âm. Can list all fault codes. You can look at the freeze frame of each fault code. You can look at the free frame each fault code. Bạn có thể nhìn thấy những cái dữ liệu đã được lưu lại, đóng băng đã được lưu lại tức thời. Để có engine như đó là master team, điều khiển phun ngắn long stream, những cái này xe ô tô hiện đại rất nhiều. Engine RPM, dash timing advanced. With this button, you erase the store. With this button, you erase store false code. Với cái nút này thì bạn có thể xóa cái lỗi mà đã lưu theo. Fault codes. Nút nào đâu? Đây này. Then you can look at either system.
And you can look a system or control module. Bình thường người ta sẽ đọc là module, còn cái này là đọc nếu như module. Sau đó bạn có thể kiếm cái hệ thống khác hoặc là cái môn điều or khiển. control modules. Let's look at systems first. Let's look at the system first. Chúng ta cùng xem lại cái hệ thống này. The block diagram shows the network structure of Cái sơ đồ máy điện được trình cái hệ thống ấy, trong network structure, cái cấu trúc của hệ thống nó cũng được trình diễn trong cái máy chẩn đoán đấy. the system. And there is the wiring diagram. Wiring diagram, và đây là màn hình, đây là màn điện của họ. In both diagrams, you can click to get more information on. Đây. On both diagrams, you can click to get more information on the component. Cả hai cái màn hình thì bạn có thể kích vào đó để biết thêm thông tin về cái linh kiện. Component. Đấy. Đây người ta kích vào cảm biến độ làm mát, nó có cái đặc tính của cảm biến độ làm mát này. Over here you can see live. Over here you can see live data. Và bây giờ bạn có thể nhìn cái dữ liệu trực tiếp, dữ liệu hiện thời của làm việc. Live data. Data. Không phải data đâu mà nó là data. Hoặc là data. Anh nhìn data. Data. Daughter, con gái. First you select the parameters. Đây, bạn chọn cái nào mà nó cần hiển thị xung thì nó sẽ là first, người ta có nói first you select parameter. Bạn có thể đầu tiên bạn sẽ chọn những cái thông số ấy. Đây là họ chọn cái xung full này, bề rộng xung full. And then you can see them real time in a table and then you can see them real time in the table and chart. Wait a minute. Đợi một chút. I have calling now. Let's continue. And then you can see them real time and table and chart. Và bạn có thể nhìn chúng thời gian thực ở trong cái bảng hoặc là trong cái hình. Cái dữ liệu tập độ động cơ này, magnetic flow sensor áp suất, vị trí đúng ga, điện áp của cái SUU và xung full đây, và chúng ta có thể nhìn trong dưới dạng đồ thị, dưới bảng biểu. In the engine measurement system menu, there are two other options. Trong cái hệ thống quản lý động cơ, cái menu quản lý động cơ này nó có hai option, này nó như cái lựa chọn thôi. In the engine management system menu, there are two other options. There is a menu option to calibrate. The menu option to calibrate. Thì tiếng đợi người ta đọc lại, cái này là calibrate. A neutral body. Đây là cái menu, cái lựa chọn menu để có thể calip là hiệu chỉnh lại cái búng ga, một búng ga mới. Khi chúng ta lắp một cái búng ga mới thì chúng ta rồi được hiệu chỉnh. Throttle body. And an option to program And an option to program a control module. Và một cái option để lập trình hay là kiểu như là mô đun điều khiển, update cái dữ liệu này. Control module. Now I track back. To select control module. Nào bây giờ chúng ta quay lại để chọn lựa cái mô đun điều khiển. I can select control modules.
the control module. You can see the extra menu option. Ở đây bạn có thể nhìn thấy cái menu lựa chọn mở rộng. You can see there is an extra menu option. Here I can perform an actuator test for the Here I can perform an actual test for the select control mode. Và bạn có thể kích hoạt bộ chấp hành. Nói chung là trong cái máy chẩn đoán này, những cái bộ chấp hành trên cái xe này, ngoài điều khiển trực tiếp từ cái bảng điều khiển này, có thể điều khiển trực tiếp từ máy chẩn đoán. selected control module. The actuators are no longer Bộ phận chấp hành thì đã lâu không được điều khiển bởi cái phần mềm, no longer by software in the control module, được điều khiển bởi phần mềm trong cái module. Where in the control module, you can control the manual using these sliders. Bạn có thể điều chỉnh một cách thông thường mà sử dụng cái thanh trượt này. sliders. Easier van. Manual control can cause fault codes. When you think you have solved the problem, When you think you have solved the problem, make sure you erase or force codes. Bạn nghĩ chắc chắn bạn đã giải quyết được cái vấn đề này, thì khi bạn nghĩ bạn đã giải quyết được cái lỗi, chắc chắn rằng bạn phải xóa cái lỗi đi. make sure you erase all fault codes. Remove all tools from the car and reconnect the components. Wow, mình có thể xem một cái lỗi này. Remove all tools from the car and reconnect the components. Tháo tất cả các dụng cụ mình sử dụng ấy. Ở đây không thực sự là tháo tất cả những dụng cụ trên cái ô tô này và kết nối lại các linh kiện. The car and reconnect the components. You can open the work order. You can open the work order and fill out the form. Bạn có thể mở cái trình tự thứ tự làm việc để điền cái mẫu. And fill out the form. The simulator checks if you did everything alright. Simulator checks if you did everything alright. Cái mô phỏng sẽ kiểm tra nếu bạn đã làm mọi thứ rất tốt. Alright. Right. Good luck troubleshooting. Good luck troubleshooting. Video đây cũng hết rồi. Quá chỉ là hay. Hy vọng là I hope you have new software help you practice more and more to improve your skill. Thank you so much. Troubleshooting.